Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi từ biệt Đinh Tuyết, Hứa Thanh tiếp tục lên đường thực hiện các nhiệm vụ của mình. Mục tiêu của hắn lúc này là lọt vào top 50 để có cơ hội nhận được hình chiếu pháp bảo. Cùng với việc không ngừng thôn phệ sát hỏa, lại thêm Du Linh Tử ngày ngày hấp thụ pháp khí trong thiết thiêm, còn Ảnh Tử thì điên cuồng nuốt chửng dị chất. Thực lực của Hứa Thanh lẫn các trợ thủ đều tăng tiến vượt bậc. Trong một lần nhận nhiệm vụ, Ảnh Tử đột ngột truyền tới một luồng dao động tinh thần cho Hứa Thanh, phát ra tín hiệu báo rằng nó sắp sửa thăng cấp. Nhưng không chịu yếu thế, Du Linh Tử cũng lập tức truyền âm biểu thị bản thân đã tích lũy đủ để đột phá. Hơn nữa, pháp môn đột phá khí linh của lão sẽ dẫn tới thiên lôi tẩy hồn, vô cùng hung hiểm. Hứa Thanh suy nghĩ một lát rồi quyết định sẽ giúp cả hai đột phá trước. Việc có thêm hai chiến lực cấp bậc huyền diệu thái vào lúc này quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Lợi dụng quyền hạn rút lui khỏi chiến trường mà tiểu di của Đinh Tuyết trao cho, Hứa Thanh lập tức rời đi. Hắn tìm đến một hòn đảo hẻo lánh của Giác Sa tộc nơi được ví như một tiểu nhân quốc. Tộc nhân nơi đây tu luyện khôi lỗi chi đạo với sức chiến đấu cực kỳ đáng kinh ngạc. Sau khi mua một tấm bản đồ của đảo, Hứa Thanh nhanh chóng rời đi để tìm một quặng mỏ vắng vẻ dưới lòng đất. Nơi này tích tụ toàn dị chất đông cứng là thánh địa tuyệt hảo cho Ảnh Tử hấp thụ tu luyện. Tại đây, Hứa Thanh giải độc phấn xung quanh để làm tốt công tác phòng hộ, đồng thời chuẩn bị hộ pháp cho Ảnh Tử tấn thăng trước. Thế nhưng, Du Linh Tử đang trốn trong thiết thiêm thấy vậy thì đứng ngồi không yên. Chứng kiến gần đây, Hứa Thanh ngày càng trọng dụng Ảnh Tử, lão biết nếu mình không chịu đột phá thì cái ghế trợ thủ số 1 sớm muộn gì cũng bay màu. Hơn nữa, theo mô tả trong các cuốn thoại bản và cổ tịch mà lão từng đọc, kẻ làm người hầu nếu đột phá chậm hơn đối phương một bước thì sẽ mãi mãi bị tụt lại phía sau. Cuối cùng chỉ còn là thứ bia đỡ đạn có thể tùy tay vứt bỏ. Đáng sợ hơn, cổ tịch còn ghi chép không ít cảnh tượng chủ nhân thôn phệ đầy tớ sau khi tụi nó đột phá để đại bổ. Nghĩ đến đó, lão già đỏ mắt hạ quyết tâm, chủ tử, ta rốt cuộc cũng muốn đột phá rồi, ta chắc chắn sẽ làm được. Dù biết cưỡng ép đột phá lúc này có nguy cơ thất bại cực cao, Du Linh Tử vẫn không màng tất cả, hồn thể bùng nổ, bắt đầu dẫn động thiên kiếp. Từng đoàn sương mù nhanh chóng hình thành trong thiết thiêm, lôi đình cuồng bạo giáng xuống, xé rách hồn phách lão, khiến lão đau đớn phát ra những tiếng thét thảm khốc. Dưới sức mạnh của lôi đình, hồn thể lão dần trở nên trong suốt như sắp tiêu tan. Nhưng Du Linh Tử cũng là kẻ tàn nhẫn với chính mình, lão quyết định liều mạng một phen, chủ động lao thẳng vào nơi lôi đình cuồng bạo nhất để rèn giũa bản thân. Sự điên cuồng của lão dường như đã cảm động trời xanh. Trải qua một thời gian dài bị oanh kích, một đạo tia chớp khổng lồ xé rách hư không, lôi linh chi thể từ bên trong bước ra. Du Linh Tử đã đột phá thành công sang thái âm lôi linh biến, tiện thể tôi luyện luôn cả thanh thiết thiêm trở nên bén nhọn vô song. Hứa Thanh nhìn lão, trong mắt hiếm hoi thoáng qua một tia tán thưởng đầy hài lòng. Vừa mới ra ngoài, Du Linh Tử lập tức chớp lấy thời cơ vàng để phát biểu bài diễn văn trung thành đã được dày công biên soạn. Giọng điệu lão vô cùng trầm ổn, thái độ cực kỳ khiêm nhường, vừa khéo léo khoe khoang lôi linh chi lực mới có, vừa khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với Hứa Thanh. Thế nhưng nụ cười trên mặt lão chưa kịp tắt thì biến cố phía Ảnh Tử đã ập đến. Khối than đen do Ảnh Tử biến thành bên cạnh đột nhiên khựng lại, bị kích thích bởi sự đột phá của Du Linh Tử. Nó điên cuồng vươn lên phía trên, liều mạng thôn phệ toàn bộ dị chất trong vòng trăm dặm. Chỉ trong mười mấy nhịp thở ngắn ngủi, cấu trúc linh khí của cả hòn đảo đã hoàn toàn biến đổi, ngột ngạt như bị rút cạn dưỡng khí. Sau khi hoàn thành đột phá, hình dạng của Ảnh Tử biến đổi lớn, hóa thành một cái cây đen ngòm khổng lồ. Trên các quả ở cành cây mọc ra chi chít những con mắt quỷ dị, bộc phát ra vô số sát khí và hung ý. Cảm nhận được thực lực của tiểu ảnh, sau khi đột phá đã vượt xa mình, Du Linh Tử lại bắt đầu rơi vào lo âu, miệng liên tục lải nhải những lời thần thần đạo đạo về việc địa vị sắp không giữ nổi. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, dã tâm phản chủ của Ảnh Tử đã hoàn toàn lộ rõ, vừa có được sức mạnh mới, nó không một lời thừa thãi, lập tức quay ngoắt lại lao thẳng về phía Hứa Thanh với ý định nuốt chửng chủ nhân để giành lấy tự do. Nhìn thấy cảnh này, một góc sâu thẳm trong tim Du Linh Tử bỗng chợt lóe sáng, lão nhớ lại suốt những năm tháng dài đằng đẵng của đời mình, bản thân đã chứng kiến vô số màn phản bội. Cứ sau mỗi lần bị cắn ngược, người làm chủ nhân sẽ càng thêm ỷ lại vào kẻ không bao giờ làm phản, mà lão chính là ứng cử viên sáng giá nhất cho vị trí đó. Nghĩ vậy, trong lòng lão tổ sướng rơn đến mức muốn nhảy dựng lên, nhưng ngoài mặt lại tỏ vẻ vô cùng kinh hãi gầm lớn: "Nghiệt ảnh, ngươi lẽ nào muốn phản chủ? Tiểu ảnh à tiểu ảnh, nếu ngươi chịu khó đọc thêm vài cuốn sách thì đã không làm ra chuyện ngu xuẩn thế này rồi." Hứa Thanh vốn lớn lên từ khu ổ chuột và đống xác chết, sự phản bội hắn đã thấy quá nhiều. Tử thủy tinh dưới trạng thái huyền diệu thái đã được hắn kích hoạt từ lâu, sẵn sàng trấn áp bất cứ lúc nào. Không để Ảnh Tử kịp chạm vào người, Hứa Thanh lập tức phát động lực lượng trấn áp của tử thủy tinh. 300 lần, 500 lần, rồi 1000 lần, Hứa Thanh liên tục tăng thêm áp lực một cách tàn nhẫn. Dưới ánh sáng tím điên cuồng tàn phá, cơ thể của Ảnh Tử dần dần tan rã, bóng đen bắt đầu hiện lên cảm giác trong suốt mờ nhạt. Sức mạnh trấn áp khủng khiếp đến mức kẻ đứng xem như Du Linh Tử cũng phải trợn mắt ngoác mồm. Định nói thêm vài câu châm dầu vào lửa, nhưng bị một ánh mắt lạnh thấu xương của Hứa Thanh quét qua làm cho nghẹn họng nuốt ngược lời vào trong. Thế nhưng ngay thời khắc tia ý thức cuối cùng của Ảnh Tử sắp sửa bị nghiền nát, nó bỗng phát ra một tiếng nghiến răng trầm đục. Âm thanh ấy vang vọng khắp không gian, giống hệt với âm thanh quỷ dị mà Hứa Thanh từng nghe thấy trên thanh đồng long liễn trước đây. Ầm ầm, vùng biển gần đó đột nhiên truyền đến tiếng nổ kinh thiên động địa. Dưới đáy biển sâu, một cự nhân kéo thanh đồng long liễn khổng lồ, dường như nghe thấy tiếng gọi của Ảnh Tử, nghiền đặt sóng bước về phía hòn đảo. Áp lực khủng khiếp phóng ra từ vạn trượng xa khiến Hứa Thanh đỏ ngầu mắt mũi, hơi thở nặng nề như đúc bằng sắt thép.
Đây là ngưỡng cửa sức mạnh mà một tu sĩ trúc cơ bình thường không cách nào chạm tới, Hứa Thanh buộc phải khai mở hoàn toàn huyền diệu thái để chống đỡ. Dưới ánh mắt của hắn, những bức điêu khắc trên vách ngoài xe kéo bỗng hiện lên rõ mồn một. Trên đó khắc hình ảnh một thiếu niên tuấn mỹ, mặc hòa phục, đội đế quan, đang một tay chống đầu phê duyệt các thẻ tre trên lóng liễn. Cự nhân trên bích họa dường như muốn quay đầu nhìn về phía thiếu niên với ánh mắt lộ ra vẻ cuồng nhiệt khôn cùng, coi việc kéo long liễn là vinh hạnh lớn nhất đời mình. Trong các bức điêu khắc tiếp theo, long liễn đi về phía chân trời, vị thiếu niên bước xuống hóa thành mặt trời chiếu sáng khắp đại địa, và cuối cùng mặt trời lại biến đổi trở lại thành thiếu niên. Ngoài đời thực, miệng cự nhân phát ra những âm thanh vang dội đáp lại ảnh tử cũng không ngừng phát ra tiếng động thu hút cự nhân, đồng thời hình dáng của nó càng lúc càng biến đổi, bắt đầu giống với cự nhân kia nhằm chuẩn bị đào tẩu. Nhìn cự nhân đang ngày một đến gần, trong lòng Hứa Thanh dâng lên một cảm giác kinh hoàng, tim đập thình thịch. Hắn biết loại hiểm họa ngầm này, nếu không giải quyết triệt để thì người chết tiếp theo sẽ là mình. Không chút do dự, Hứa Thanh dốc toàn lực thúc đẩy từ thủy tinh liên tục trấn áp lên người ảnh tử thêm hàng trăm lần nữa. Sợi dây liên kết bị cưỡng ép cắt đứt, cự nhân không còn nghe thấy âm thanh của ảnh tử nữa, liền dừng bước, quay người đi ngược trở lại vùng biển sâu. Hứa Thanh lạnh lùng nhìn bóng đen đang dập đầu run rẩy dưới chân, mưu kế muốn đào tẩu của ngươi thất bại rồi, bây giờ ngươi đối với ta đã hại nhiều hơn lợi. Mặc cho ảnh tử liên tục dập đầu cầu xin tha thứ, Hứa Thanh vô tình thi triển lực lượng trấn áp cực hạn, trực tiếp đánh tan nát ảnh tử thành trăm mảnh. Dưới ánh mặt trời gay gắt, cái bóng dưới chân Hứa Thanh hoàn toàn biến mất, hắn đã thực sự tự tay xóa sổ bóng của chính mình. Thế nhưng ngay khoảnh khắc thân thể ảnh tử hoàn toàn tan rã, một tiếng gầm tuyệt vọng cuối cùng của nó trước khi tiêu biến lại vô tình kích động một thứ vô cùng khủng khiếp. Từ trong hư không, cự nhân long liễn vốn vừa mới quay đi bỗng đột ngột quay đầu trở lại, uy áp kinh hoàng sụp đổ xuống hòn đảo hoang. Khoảng cách vạn trượng, mắt tai rỉ máu; khoảng cách nghìn trượng, máu thịt nát vụn; khoảng cách trăm trượng, xương thịt phân ly. Mệnh đăng của Hứa Thanh tự động bay ra, hội chủ, tử thủy tinh trong cơ thể cũng điên cuồng xoay chuyển để tu bổ thương thế. Đứng trước ranh giới sinh tử, nhìn cỗ xe rồng sừng sững đang áp sát, trong đầu Hứa Thanh bỗng hiện lên hình bóng của đại sư huynh Trần Nhị Ngưu, hắn thậm chí còn khẽ nở một nụ cười lạnh lùng nhưng đầy điên cuồng. Phú quý cầu trong hiểm nguy, hắn quyết định đánh cược một ván lớn. Nghĩ đến đây, Hứa Thanh dốc hết chút tàn lực cuối cùng, hóa thành một đạo ánh sáng lao thẳng vào bên trong long liễn. Ngay khi bước qua ranh giới của cỗ xe kéo, uy áp ngập trời trong nháy mắt tiêu tán hoàn toàn. Hiện ra trước mắt hắn là một không gian bao la vô tận, ở chính giữa lơ lửng một con kim ô khổng lồ che trời che đất. Mặt trời viễn cổ bản thể của kim ô cứ như thế lặng lẽ ngự trị nơi đó, dường như đã chờ đợi Hứa Thanh từ rất lâu rồi. Trải qua một cuộc lột xác và đạt được cơ duyên nghịch thiên bên trong long liễn, Hứa Thanh quay trở lại mặt biển hẻo lánh của tộc Giác Xa. Lúc này, cái bóng của hắn vẫn chưa xuất hiện trở lại dưới chân, hắn bước đi trên mặt nước và ở sâu dưới làn nước biển xanh thẳm, bóng dáng của ảnh tử vừa mới sụp đổ trước đó lại một lần nữa chậm chậm ngưng tụ, hiện ra trên mặt nước như một cái bóng phản chiếu đầy sợ hãi. Hứa Thanh mặt không cảm xúc đứng nhìn xuống mặt nước, một tay nhẹ nhàng xoay nhẹ tử thủy tinh, âm thầm nghiên cứu phương pháp để có thể triệt để tiêu diệt nó bất cứ lúc nào. Hắn lạnh lùng nhìn xuống bóng đen dưới nước, thanh âm lạnh lùng vang lên nói: "Ta cho ngươi thời gian thử thách là 3 tháng, trong 3 tháng này, hãy tìm cách làm thay đổi ý định muốn triệt tiêu ngươi của ta, nếu không ngươi hẳn phải biết rõ tính cách và phong cách hành sự của ta như thế nào." Ảnh tử dưới nước run rẩy kịch liệt, liên tục dập đầu nhận lỗi, không dám có nửa điểm dị tâm, còn ở bên cạnh, Du Linh Tử mới thực sự hiểu ra rằng mình đã thắng tuyệt đối. Lão chẳng cần làm gì cả, chỉ cần giữ vững lòng trung thành không phản bội đã là cái đúng lớn nhất rồi. Đến đây thì cũng hết tập 31 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.